Một ông cụ bất ngờ dẫn một bé gái đi chơi, rồi còn đưa bé đi dạo trên con đường nhỏ lúc đêm khuya. Ông cụ vô tình làm khó mấy chiếc xe đi ngang khiến bé gái bị xe va phải tận 6 lần luôn. Cuối cùng, bé bị đau nửa người. Mình là cảnh sát mới vào nghề năm nay, còn hơi vụng về tí. Lúc vừa nhận vụ án này ấy mà, người báo án đang đứng chờ bọn mình ở cổng công viên vui chơi. Chú cảnh sát ơi, chính tôi là người báo án đây. Con gái tôi bị lạc mất rồi. Chú cho tôi hỏi tên chú được không ạ? Tôi là Ngô Chí Cường đây. Chú Ngô ơi, bọn cháu xem camera trước nhé. Chú Ngô vừa dẫn bọn mình tới phòng camera, vừa kể lại chuyện cho bọn mình nghe. Chú cảnh sát, tôi dẫn con gái tới công viên chơi. Khoảng 5 giờ chiều thì định đưa bé về nhà. Tới cổng thì bóng bay của bé bay mất tiêu. Bé bảo không có bóng bay thì không chịu về đâu. Thế là tôi đành đi mua cái bóng mới cho bé. Chỉ quay đi có tí xíu thôi. Thế mà con gái tôi đã biến mất đâu rồi. Cháu bị lạc lúc nào vậy à? Khoảng 5 giờ 10 phút thì phải. Ôi, gần nửa tiếng rồi. Phải nhanh lên thôi, Tiểu Vương. Cậu hỏi thêm thông tin của bé từ chú Ngô nhé. Tôi gật đầu, lấy giấy bút ra ghi chép trong lúc đi. Chú Ngô, con gái chú tên gì ạ? Ngô Vũ Huệ, 4 tuổi rồi. Chú có ảnh gần đây của bé không ạ? Có trong điện thoại đây, chú gửi cho cháu nhé. Nói xong, tôi thêm chú vào danh sách bạn bè luôn. Nhận được ảnh rồi. Tôi cất điện thoại, hỏi tiếp chú. Bé có biết địa chỉ nhà mình không à? Biết chứ. Bé và chú thân nhau lắm không à? Rất thân, sao lại hỏi thế nhỉ? Tôi hơi lúng túng, chẳng dám nói. Câu này là anh đội trưởng dạy tôi lúc huấn luyện. Bảo là phải hỏi, vì nếu bé biết địa chỉ nhà mình, mà lại thân với bố mẹ, thì lỡ bé bị dẫn đi xa, lớn lên bé sẽ tìm cách về với gia đình. Nhưng nếu không thân lắm, thì lại là chuyện khác. Bây giờ bé vừa mới lạc thôi. Hỏi thế này chắc không hợp lắm. Tôi sợ chú buồn nên không dám nói rõ. Nên tôi chỉ đáp nhẹ nhàng với chú rằng đây là thủ tục bình thường thôi ạ. Tới phòng camera của công viên rồi. Chú Ngô bảo bọn tôi, nhân viên ở đây không cho chú xem camera, phải đợi cảnh sát tới mới chịu mở. Anh đội trưởng chẳng nói gì nhiều, chỉ bảo nhân viên nhanh tay lên. Camera hiện lên màn hình. Lúc 5 giờ 10 phút, chú Ngô quay đi lấy bóng bay. Rồi một ông cụ xuất hiện trong hình. Ông nhanh chóng bế bé Ngô Vũ Huệ đi. Thấy cảnh này, chú Ngô chỉ vào ông cụ trên màn hình, lo lắng nói. Các chú cảnh sát ơi, ông này dẫn bé đi mất rồi, mau tìm ông ấy đi. Chú Ngô ơi, bọn cháu sẽ kiểm tra xem ông ấy đi hướng nào đã nhé. Các chú cảnh sát, nửa tiếng rồi đấy. Chắc ông ấy đưa bé ra khỏi thành phố mất thôi. Bọn cháu sẽ cố gắng nhanh nhất có thể. Chú cứ tin ở cảnh sát nhé. Anh đội trưởng chụp lại mặt ông cụ trên camera, rồi đưa cái ASIBer ra, đưa cho nhân viên phòng camera. Chép hết camera tuần vừa rồi vào đây giúp tôi nhé. Nhân viên trông hơi khó xử, cầm ASIBer mà cứ ngập ngừng mãi. Sao thế? Có gì nhân viên vội lắc đầu lìa lịa. Thế là anh đội trưởng giục họ làm nhanh lên. Anh đội trưởng gửi ảnh ông cụ cho đội cảnh sát, rồi gửi thêm một tin nhắn thoại. Kiểm tra camera an ninh lúc 5 giờ 10 phút, gần cổng Nam công viên nhé. Nghi phạm là ông cụ trong ảnh. Đàn ông dẫn theo bé gái hơn 4 tuổi mặc đồ hồng. Nhanh chóng báo lại đường ông ấy đi cho tôi. Anh đội trưởng quay lại nhìn nhân viên. Anh chàng nhân viên ngại ngùng, chẳng dám nhìn thẳng. Thấy anh đội trưởng chưa làm gì thêm, chú Ngô sốt ruột hỏi. Chú cảnh sát, ông cụ đó là người xấu sao nổi. Anh đội trưởng không vội kết luận, chỉ nhẹ nhàng trấn an chú Ngô. Tôi làm việc với mấy vụ này cũng 7 đến 8 năm rồi. Họ thường chọn chỗ vắng để dẫn bé đi, chỗ ít camera ấy mà. Đây là trung tâm thành phố. Camera nhiều thế này, dù có là người xấu đi nữa, cũng là người mới toe thôi, chắc chắn sẽ tìm ra nhanh lắm. Nghe xong, chú Ngô yên tâm hơn hẳn, mà bên nhân viên cũng chép xong ASIBer rồi. Tôi cầm ASIBer cùng anh đội trưởng và chú Ngô lên xe cảnh sát ngay. Đội cảnh sát cũng gửi tin về hướng ông cụ đi. 5 giờ 15 phút, ông cụ bị bé Ngô Vũ Huệ xuất hiện ở trạm xe buýt. 5 giờ 16 phút, ông lên xe buýt số 242. Giữa đường chẳng xuống xe luôn. Anh đội trưởng, anh hỏi xem xe buýt 242 giờ đang ở đâu rồi. Để em còn lái xe đuổi theo. Tôi vừa hỏi xong, đội cảnh sát lại nhắn thêm một tin. Vừa xác nhận xong, ông cụ xuống xe ở bến khu phố cổ. Bọn anh đã liên lạc với cảnh sát khu phố cổ rồi. Các cậu mau qua đó nhé. Anh đội trưởng xen xong, bảo tôi, đi khu phố cổ thôi. Tôi liếc nhìn đồng hồ. Chạy qua đó ít nhất cũng 20 phút. 20 phút thì ông cụ đó làm được khối chuyện rồi.
Nghĩ tới đây, tôi lo lắng hỏi anh đội trưởng ngồi ghế phụ. Anh đội trưởng, ông cụ dẫn bé qua khu phố cổ. Liệu có phải định đưa bé đi xa không? Tôi vừa nói xong, thấy anh đội trưởng trừng mắt nhìn tôi, làm tôi giật mình suýt nghẹn. Chú Ngô ngồi sau nghe vậy, liền hốt hoảng lên ngay. Các chú cảnh sát ơi, làm ơn tìm con gái tôi về dùng với. Vợ tôi mất lúc sinh khó, chỉ để lại mình bé này thôi. Chú yên tâm, bọn cháu sẽ tìm bé về mà. Khi bọn tôi tới khu phố cổ, các anh cảnh sát địa phương đã tìm hiểu trước về danh tính và nhà của ông cụ. Ông cụ 73 tuổi, sống một mình, tên là Chu Thiên Sinh. Ngày thường ông nhặt rác kiếm sống. Người dân quanh đây bảo, dạo này ông hay kêu đau ở ngực. Ai cũng nghĩ ông không khỏe lắm. Bọn tôi tìm tới nhà ông, mở cửa vào xem, thì chẳng thấy ai cả, chỉ có ít đồ cũ và mấy tấm áp phích lạ lùng treo trong nhà. Thấy vậy, mặt anh đội trưởng tối sầm lại. Ông cụ này đúng là hơi kỳ lạ. Trên sàn toàn ảnh con gái. Chắc ông nhớ con quá hóa rồ, nên mới dẫn bé đi mất. Mọi người tìm kỹ hơn đi. Chắc ông ở gần đây thôi. Chú Ngô nghe vậy thì trông rất lo. Các chú cảnh sát ý là sao? Người dẫn con tôi đi không phải kẻ xấu sao? Có lẽ không phải đâu ạ. Nghe vậy, chú Ngô như chết lặng. Không phải kẻ xấu. Thế ông ấy dẫn con tôi đi làm gì? Bé mới 4 tuổi thôi mà. Nói xong, chú Ngô quỳ xuống trước mặt tôi. Các chú ơi, tôi xin các chú, làm ơn tìm ông ấy trước khi bé bị làm sao. Tôi cầu xin các chú đấy. Tôi lại các chú luôn. Chú ơi, bọn cháu đang cố tìm mà. Hết đội cảnh sát đều đi tìm rồi. Mới có hơn chục phút thôi. Ông Chu Thiên Sinh chạy không xa đâu. Ông còn dẫn bé theo nữa mà. Chắc chắn ở gần đây thôi. Nghe tôi nói vậy, mặt anh đội trưởng càng đen hơn. Nếu ông Chu thực sự có ý định xấu, thì ông chẳng cần đi xa làm gì. Chỗ nào khuất khuất là làm được rồi. Theo cách cậu nói, bé Ngô Vũ Huệ có khi đã gặp chuyện không hay rồi. Bọn tôi chia lực lượng thành 3 nhóm, đi từng nhà hỏi thăm tìm kiếm. Sau vài vòng tìm tòi, bọn tôi hiểu thêm về ông Chu Thiên Sinh này. Hồi những năm 70 ấy, hồi đó, vợ của ông Chu Thiên Sinh bỏ đi theo người khác rồi. Mấy đứa con mà vợ ông sinh ra trước đây, chẳng đứa nào ở lại với ông cả. Cuối cùng, ông buồn quá mà hóa rồ luôn. Thậm chí còn có giấy chứng nhận tâm thần nữa. Hàng ngày, ông chỉ đi nhặt rác để sống qua ngày. Giờ đây, ông bất ngờ dẫn một bé gái đi mất, kết hợp với mấy tấm áp phích kỳ lạ tìm thấy ở nhà ông. Bọn tôi cũng khó mà không nghĩ lung tung. Bọn tôi tìm kiếm mãi tới tận 9 giờ tối. Chú Ngô ôm mặt khóc nức nở. Lâu thế này mà vẫn chưa tìm được. Liệu con gái tôi có sao không? Chú Ngô ơi, chú tin ở cảnh sát nhé. Chỉ chút nữa thôi là có tin tốt ngay. Tin tốt gì nổi chứ? Để tôi phải thấy con bé 4 tuổi của mình gặp chuyện không hay sao? Tôi im lặng, chưa đầy vài giây, đội cảnh sát nhắn tin tới. Cậu mau đưa chú Ngô tới bệnh viện thành phố ngay. Bé Ngô Vũ Huệ đang ở đó. Thấy tin nhắn này, tôi ngỡ ngàng luôn. Tôi vội soạn tin nhắn gửi lại. Ông Chu Thiên Sinh làm gì bé chưa? Bé Vũ Huệ bị xe va phải rồi. Mau đưa người tới đây đi. Chú Ngô, con gái chú tìm thấy rồi. Bây giờ bé đang ở bệnh viện. Trước khi lên xe, chú Ngô và anh đội trưởng nói chuyện qua điện thoại một lúc. Anh đội trưởng sao lại ở bệnh viện? Ông ấy làm gì con tôi chưa? Bé Vũ Huệ bị xe va phải, đang được cứu chữa đây. Cứu chữa? Sao con tôi lại phải cứu chữa? Chẳng phải bé bị ông Chu Thiên Sinh dẫn đi sao? Chuyện này hơi phức tạp, phải điều tra thêm mới rõ được. Thế ông Chu Thiên Sinh đâu? Chưa bắt được ông ấy. Người va phải bé thì sao? Đã bắt được vài người rồi. Mấy người còn lại đang tìm. Gì mà còn mấy người đang tìm? Chú Ngô ơi, chắc có tới 6 chiếc xe va vào bé. Tóm lại, qua đây rồi nói tiếp nhé. Tôi cũng chưa rõ chuyện gì xảy ra nữa. Chẳng phải bé Vũ Huệ bị ông Chu dẫn đi sao? Sao lại bị 6 chiếc xe va phải vậy? Tới bệnh viện rồi. Xe cảnh sát chưa kịp hẳn. Chú Ngô đã mở cửa xe, chạy thẳng về phía phòng phẫu thuật. Khi tôi chạy tới nơi, thấy anh đội trưởng và một anh giao thông đang giữ chú Ngô lại. Đừng giữ tôi, thả ra đi. Có phải cô không? Có phải cô va phải con tôi không? Không phải cô ấy không va đâu. Cô này là giáo viên đại học, là người báo cảnh sát đây. Thế người va phải con tôi đâu rồi? Đã xác định được mấy người liên quan, sẽ sớm bắt hết thôi. Chú Ngô ngơ ngác nhìn anh giao thông. Con gái tôi chẳng phải bị dẫn đi sao? Sao lại bị 6 chiếc xe va phải thế này? Anh giao thông ngại ngùng, chẳng dám nói. Chỉ nhìn sang anh đội trưởng. Anh đội trưởng hít một hơi thật sâu. Chú Ngô, chuyện này bọn tôi vẫn đang tìm hiểu.
Theo thông tin hiện tại, chúng tôi nghi ông Chu Thiên Sinh đã dùng bé để gây khó cho các xe đi qua, khiến bé nhà chú